Bản hit của Binz bất ngờ xuất hiện trong phim biệt đội đánh thuê 4. Bài hát tình đám của rapper Binz sẽ được sử dụng trong bom tấn hành động Hollywood ra mắt phòng vé toàn cầu tháng 9 năm 2023. Mới đây, công ty CGCGV Việt Nam và Space Pickers Group xác nhận bản hit Big City Boy do rapper Binz thể hiện sẽ được sử dụng chính thức trong bom tấn hành động biệt đội đánh thuê 4. Đây là lần đầu tiên một ca khúc tiếng Việt được sử dụng trong loạt phim tình đám của Hollywood. Sự kiện ghi dấu ấn lịch sử nhạc Việt, Big City Boy là bản hit ra mắt năm 2020 của Binz, bắt tay cùng nhà sản xuất âm nhạc Tuliver ngay sau khi trình làng, Big City Boy đã tạo cơn sốt lớn trên mạng xã hội, đồng thời đạt các thứ hạng cao trên các bảng xếp hạng âm nhạc. Big City Boy có thể coi là một trong những bản hit đình đám nhất sự nghiệp âm nhạc của Binzy tính đến thời điểm hiện tại. Binzy chia sẻ anh rất vui khi Big City Boy được ekip làm phim Hollywood chọn sử dụng trong biệt đội đánh thuê muốn. Sự kiện này như một món quà quý báu cho quá trình làm việc miệt mài trong phòng thu của Binzy và tập thể nghệ sĩ Space Pickers. Có thể nói, lần hợp tác này giữa Binzy và ekip phim biệt đội đánh thuê góp phần mở ra cơ hội mới cho những người theo đuổi con đường làm nhạc chuyên nghiệp tại Việt Nam.